Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya trong ký túc xá nữ của trường đại học, đột nhiên có một người bạn cùng phòng nói mớ, đừng cãi nhau nữa được không? Một người bạn cùng phòng khác kết nối với lời nói trong mơ của cô ấy, rốt cô ta sẽ không cãi nhau nữa. Tôi lập tức tỉnh dậy, vội vàng ngồi dậy. Cùng ngồi dậy, còn có Hiểu Hiểu bên cạnh giường tôi. Cấu trúc của ký túc xá của chúng tôi là phòng khách nhỏ với tủ sách sofa, sau đó có 2 giường tầng trên và dưới, phòng ngủ riêng với bàn ghế và tủ, cuối cùng còn có ban công. Lúc này Hiểu Hiểu cũng là một trạng thái ngu ngốc. Tôi có chút sợ hãi hỏi cô ấy, cậu vừa nghe thấy không? Làm tôi giật mình. Họ đang nói chuyện trong giấc ngủ à? Tôi thò đầu ra nhìn Trần Huyền Huyền ở tầng dưới. Chắc là đang nói chuyện trong giấc ngủ. Huyền Huyền có vẻ như đang ngủ ngon. Hiểu Hiểu kiểm tra tầng dưới, Trương Thư Kỳ cũng nói. Lão Trương cũng không tỉnh, có vẻ như hai người họ đã kết nối trong giấc mơ. Nói chuyện trong giấc ngủ cũng có thể nói chuyện được. Thật buồn cười, ngày mai phải hỏi thật kỹ. Họ đã có những giấc mơ gì? Tôi chưa nói xong, bị Trần Huyền Huyền trong giấc ngủ ngắt lời. Đừng cái nữa, được không? Tôi sửng sốt cùng lúc với Hiểu Hiểu, ngơ na si. Điều đáng ngạc nhiên hơn là Trương Thư Kỳ cũng nối tiếp một câu, giết cô ta thì sẽ không cãi nhau nữa. Tôi há mồm, hoàn toàn tỉnh táo. Một cảm giác rùng rợn đập thẳng vào đầu. Hiểu Hiểu cũng vậy, hoàn toàn bị ngơ ra. Phải mất một lúc tôi mới bình phục, thì thầm hỏi một câu, bọn họ thật sự đang nằm mơ sao? Nếu hai nha đầu điên này không cho tôi ngủ ngon, vậy thì họ cũng đừng mong ngủ nữa. Hiểu Hiểu là một người nóng tính. Khi tôi còn do dự không biết có nên xuống giường không, cô ấy đã trực tiếp lật xuống đến bên giường. Hiểu Hiểu tức giận rồi, mắng mỏ hai người họ. Tôi không quan tâm nếu cậu giả vờ ngủ, đứng dậy nói rõ ràng cho bà đây, nếu không tối nay tôi không ngủ được. Con có thể để các cậu ngủ ngon không? Dậy đi, đừng bắt tôi làm thế. Nhưng điều kỳ lạ là họ hoàn toàn không nghe thấy tiếng gầm của Hiểu Hiểu. Tôi cẩn thận hỏi, tình huống gì vậy? Sau khi Hiểu Hiểu đưa tay chạm vào Trương Thư Kỳ, lại mạnh mẽ lùi lại, như thể bị cái gì đó dọa. Cô ấy ngẩng đầu nhìn tôi, lắc lư nói một câu. Dường như họ không thở. Đừng làm tôi sợ. Tôi đã rất sợ hãi, cũng nhanh chóng xuống giường. Hiểu Hiểu vốn còn tức giận, giờ phút này lại đứng tại chỗ ngơ ngác nhìn tôi. Vừa rồi hai người này còn đang nói chuyện trong giấc ngủ, làm sao có thể không thở được. Nhưng khi tôi đưa tay đến trước mũi, Trần Huyền Huyền thật sự không cảm thấy bất kỳ hơi thở nào, và biểu cảm rất dữ dội, giống như khi còn sống phải chịu đựng rất nhiều đau đớn. Bên kia Trương Thư Kỳ cũng giống hệt nhau. Lúc này tôi cũng hoảng sợ. Tình huống này là gì? Và tại thời điểm này, Hiểu Hiểu hướng về phía ban công hô lên, cậu mau nhìn, bên ngoài ban công là gì? Tôi nhìn. Trên lan can ban công có một sinh vật kỳ lạ. Trông giống như một con khỉ nhưng lại rất kỳ lạ. Ánh mắt nó nhìn thẳng vào trong ký túc xá. Kỳ lạ trước mắt khiến người ta dựng tóc gáy. Tôi sợ quá, ở nguyên tại chỗ. Hiểu Hiểu khẩn trương nói bật đèn lên. Bật đèn lên đi. Lúc này tôi mới tỉnh lại, đi tới công tắc. Nhưng khi tôi run rẩy đưa tay nhấn công tắc, đèn phòng ngủ không có phản ứng gì. Không mở được, có chuyện gì vậy? Mất điện à? Hiểu Hiểu hét lên. Trong phòng khách. Vào phòng khách thử xem. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng trái tim tôi vẫn còn đang không kịp nghĩ ngợi chạy vào phòng khách nhấn công tắc. Nhưng phát hiện cũng không sáng. Hiểu Hiểu càng gấp. Phía sau tôi liên tục gọi tôi ra ngoài tìm người. Mở cửa ra. Bên cạnh công tắc đèn phòng khách là cửa ký túc xá. Tôi đã nắm được tay nắm cửa rồi, chỉ cần mở cửa là được. Nhưng ngay lúc đó, trong đầu tôi dường như vang lên một giọng nói. Chỉ cần mở cửa, tôi sẽ chết. Bởi vì tôi nhớ đến Trương Thư Kỳ đã từng nói một câu hỏi lạ. Căn phòng này mùa hè trước khi chúng tôi chuyển đến, đã xảy ra một tai nạn kỳ lạ. Có một sinh viên thi tuyển sinh sau đại học ở lại trong ký túc xá. Không có vết thương nào trên người cô ta, cũng không có bệnh gì đột ngột. Nhưng cô ta thật kỳ lạ, lại chết trên giường trong phòng ngủ của mình. Nghe nói là bởi vì một loại sơn quỷ tên là sơn tiêu đang làm loạn. Nó là ác quỷ chuyên gặm nhấm linh hồn con người. Và bạn học thi tuyển sinh sau đại học bị ăn mất linh hồn mà chết. Vì vậy, cô ta không có bất kỳ vết thương nào trên cơ thể. Nhưng sơn tiêu không thể vô cớ vào phòng con người, trừ khi con người mở cửa và cho nó vào. Và nó gây ra ảo giác, vô tình giúp nó mở cửa. Mặc dù tin lạ này thật không thể tin được, nhưng tôi phải nghĩ vậy. Bởi vì điểm mấu chốt là mở cửa ký túc xá. Ngay cả khi cô ấy ở gần phòng khách hơn, nhưng vẫn để tôi bật đèn lên, và mỗi cử động nhỏ đều đang đẩy tôi ra ngoài. Cho đến khi tôi mở cửa, cô ấy thậm chí còn không nghĩ đến việc gọi giúp đỡ, chẳng hạn như tìm giáo viên hoặc gọi cảnh sát. Nếu nói như vậy, khi tôi mở cửa ký túc xá, vậy thì chết chắc rồi.
Nghĩ đến đây, tôi không khỏi cảm thấy lạnh sau lưng. Lúc này tôi đang bị bạn cùng phòng Hiểu Hiểu khẩn trương thúc giục, mở cửa đi. Chúng ta sẽ chết nếu không mở cửa. Nhưng tôi nhớ lại truyền thuyết đó, giả vờ bình tĩnh nhìn Hiểu Hiểu hỏi. Vậy cậu mở cửa đi. Tôi thậm chí còn mạnh dạn nhường cả cánh cửa. Hiểu Hiểu lại đứng yên tại chỗ. Xem ra tôi đoán không sai. Cậu không thể mở cánh cửa này, đúng không? Tôi chắc bản thân đã là một ảo ảnh được tạo ra của Sơn Tiêu. Người căn bản không phải Hiểu Hiểu. Những gì vừa xảy ra cũng chỉ là ảo giác. Chỉ để tôi mở cửa. Nói xong chúng tôi nhìn nhau vài giây. Nó đột nhiên không vội như vậy nữa. Khóe miệng nở ra một nụ cười kỳ lạ. Trong nháy mắt, Hiểu Hiểu trước mắt liền biến mất. Một tia sáng trắng lóe lên. Tôi tìm thấy hai người bạn cùng phòng đang kiểm soát tôi. Hiểu Hiểu và Trương Thư Kỳ nắm hai cánh tay tôi, mà Trần Uyển Uyển thì dán chặt vào cửa, bảo vệ tay nắm cửa. Tôi vô cùng khó hiểu nói. Các cậu đang làm cái quái gì vậy? Hiểu Hiểu hét vào mặt tôi. Sao cậu lại có khẩu khí lớn như vậy? Xít nữa thì không ấn được. Trông như một xác chết biết đi muốn mở cửa. Cậu có bị chúng ta không? Nhấn ở bên kia của tôi đến Trương Thư Kỳ đột nhiên phản ứng lại, nói không đúng, cô ấy nói rồi. Cô ấy đã tỉnh lại rồi. Hiểu Hiểu vẫn còn chút nghi ngờ thật hay giả. Tôi cũng nhanh chóng giải thích, thật đấy, tôi thực sự đã thức dậy. Vừa rồi tôi thực sự bị ảo giác mê hoặc, nhưng tôi đã nhìn thấu rồi. Trương Thư Kỳ cũng cho rằng cậu ấy chắc là không nói dối. Sơn Tiêu không thể thao túng chúng ta nói chuyện, chỉ có thể dùng ảo giác để hướng dẫn chúng ta làm việc. Cho đến chắc là đã tỉnh rồi. Trần Uyển Uyển lập tức dùng thân thể chặn cửa ký túc xá, nói các cậu thả cậu ấy ra đi. Nhưng đề phòng, tôi sẽ bảo vệ cửa trước. Hiểu Hiểu và Thư Kỳ lúc này mới chậm rãi buông tay tôi ra. Tôi ngay lập tức kể cho họ nghe những gì vừa trải qua. Trong thực tế, những gì nhìn thấy từ quan điểm của họ là tôi đột nhiên bỏ ra khỏi giường, đánh thức họ dậy. Sau đó như chúng ta đi tới và bật đèn phòng ngủ lên. Quay người lại đi vào phòng khách bật đèn. Cuối cùng lại đưa tay muốn mở cửa ký túc xá. Nhưng họ gọi tên tôi cũng không trả lời. Họ liền biết mọi thứ không ổn, nên họ thấy tôi định mở cửa, lập tức khống chế được tôi. Trương Thư Kỳ thở phào nhẹ nhõm, nhưng may mắn là cậu cũng nhìn thấu quỷ kế của Sơn Tiêu, không thực sự mở cửa. Nếu không tôi nghĩ chúng ta không có thời gian để ngăn chặn. Tôi cũng rất sợ. Không nhịn được hỏi, không phải nói không mở cửa là không sao sao? Tại sao tôi vẫn bị ảo giác? Trương Thư Kỳ giải thích không mở cửa, Sơn Tiêu cũng có thể khiến chúng ta sinh ra ảo giác bình thường. Nhưng đã mở cửa, Sơn Tiêu có thể vào, kéo chúng ta vào cõi chớt và ăn linh hồn của chúng ta trong đó. Và cái gọi là ảo ảnh chớt chóc này, đó là sàng lọc để có thể ăn mòn linh hồn con người một cách suôn sẻ. Và những ảnh đẹp được thiết lập đặc biệt. Hiểu Hiểu hỏi lại, vậy bây giờ chúng ta chỉ cần kiên quyết không mở cửa ký túc xá và kiên trì đến sáng, chúng ta sẽ an toàn. Cái gì? Trương Thư Kỳ lại bổ sung thêm một điểm, thậm chí không cần trời sáng, chỉ cần qua 3 giờ sáng là được. Theo tôi biết, Sơn Tiêu chỉ có thể hại người trước 3 giờ sáng. Hiểu Hiểu vui vẻ, nói vậy thì tốt hơn rồi. Bây giờ là 1 giờ sáng rồi. Vậy thì chúng ta ngồi đây đợi thêm 2 tiếng nữa. Tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi đồng ý. Thế giới ảo giác vừa rồi thật sự quá thật kinh khủng. Cũng may chỉ là ảo giác. 4 chúng tôi sẽ ở trong phòng khách, không nói câu nào, nhưng không ai rời khỏi tầm nhìn của ai. Không biết đã qua bao lâu, tôi nhìn vào điện thoại di động, cuối cùng là 3 giờ. Tinh thần tôi phấn chấn, cuối cùng cũng an toàn. Hiểu Hiểu cũng mắng, nói, cuối cùng cũng có thể ra ngoài rồi, mở cửa đi, tôi không muốn ở trong ký túc xá này nữa. Thế là tôi vội vàng chạy đến trước cửa ký túc xá, tiếp cận và kéo tay nắm cửa. Nhưng trong khoảnh khắc chạm vào tay nắm cửa, trong lòng tôi đột nhiên lại có một cảm giác kỳ lạ, cảm thấy tôi do dự, không mở cửa ký túc xá. Dường như còn có một chi tiết nào đó bị tôi lãng quên. Khi tôi quay đầu lại, nhưng nhìn thấy đôi mắt của cả ba tràn đầy kỳ vọng, bạn cùng phòng tươi cười, cảm giác sợ hãi trong lòng tôi lập tức lan tỏa toàn thân. Tôi lùi lại một bước. Nếu không các cậu mở cửa này đi. Nói xong câu này đi, họ thay đổi khuôn mặt ngay lập tức. Khoảnh khắc đó vạn vật đều tĩnh lặng. Lưng tôi không chỉ lạnh, thậm chí cả lông trên người cũng dựng lên. Tôi hoàn toàn chắc chắn rằng mọi thứ trước mắt tôi vẫn là ảo giác. Họ không thể mở cửa ký túc xá, bọn họ đều đang chờ tôi mở cửa. Sau khi tôi phát hiện ra mọi thứ chỉ là ảo giác, cảnh tượng trước mắt nhanh chóng biến dạng và biến dạng. Lại là một tia sáng trắng lóe lên, tôi đột nhiên tỉnh dậy và ngồi dậy khỏi giường. Cùng lúc với nhau, biểu cảm Hiểu Hiểu giường đối diện dường như cũng không đúng lắm. Cô ấy cũng ngồi ở trên giường ngơ ngác nhìn tôi. Trong lòng tôi thì thầm, đây có phải là một ảo giác hoàn toàn mới? Bây giờ tôi đang ở trong ảo giác hay là thực tế? Vì không thể chắc chắn, vì vậy
bất cứ điều gì xảy ra tiếp theo. Không được mở cửa ký túc xá. Trương Thư Kỳ ở giường dưới mở miệng nói, có phải cậu đã tỉnh rồi không? Mặc dù mọi người đều trả lời có, tôi có thể nghe thấy mọi người đều rất lo lắng. Trong lòng tôi có một suy đoán không tốt. Tôi không thể không hỏi suy đoán này. Chẳng lẽ các cậu đều gặp phải chuyện kỳ lạ sao? Hiểu Hiểu sửng sốt nhìn tôi không nói gì. Vẫn là Trương Thư Kỳ nói trực tiếp hơn. Nói vậy là tôi vừa trải qua một ảo giác khủng khiếp. 3 người dụ tôi mở cửa phòng ngủ. Tất cả đều bị tôi phát hiện. Tôi kiên trì không mở cửa, cho nên nói trực tiếp hơn một chút. Các cậu lúc này, tôi không tin ai cả. Tôi vẫn nghĩ các cậu là sản phẩm của ảo giác. Nếu có, vậy thì đừng lãng phí thời gian nữa. Tôi sẽ không bị ép buộc nữa. Tôi đã bị sốc. Những gì đã xảy ra với tôi cũng giống như cậu. Và điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là Hiểu Hiểu và Uyển Uyển cũng nói như vậy. Tôi không phải là người duy nhất. Lúc đó mọi người đều rất bối rối. Lần này không phải là ảo giác sao? Đã trở lại thế giới thực chưa? Mấy người chúng tôi đều xuống giường. Hiểu Hiểu hỏi Trương Thư Kỳ, lão Trương chuyện. Cậu đã nói với chúng tôi. Cậu còn biết gì nữa không? Ví dụ, làm thế nào để biết chúng ta đang ở trong ảo giác? Trương Thư Kỳ nghĩ nói. Trong ảo giác, những người cậu thấy không thể mở cửa ký túc xá. Nhưng nó vô nghĩa. Bây giờ cũng không thể dùng phương pháp mở cửa để kiểm tra được. Đúng vậy, bây giờ thực sự không thể. Bởi vì người có thể mở cửa của thật không phải là người trong mộng. Nhưng nếu cánh cửa được mở ra, có phải cũng không quan trọng lắm không? Mở cửa sẽ bị kéo vào cõi chớt. Tôi chợt nghĩ ra một điều, liền nói rằng tôi nhớ trong lần cuối cùng của tôi không cảm thấy đau. Trương Thư Kỳ cũng phấn khởi. Điều đó có nghĩa là nếu 3 người các cậu là người trong mộng, không mở được cửa ký túc xá, cũng không thể làm tổn thương tôi. Hiểu Hiểu đột nhiên bóp Trương Thư Kỳ một chút. Đau quá. Hiểu Hiểu quay người lại rồi lại bóp tôi, đau quá. Hiểu Hiểu vội vàng nói các cậu đều cảm thấy đau phải không? Nhưng tôi không biết các cậu có giả vờ không. Cho nên bây giờ Đóa Đóa cũng đến bóp tôi một chút. Vì vậy tôi giơ tay lên hung hăng một chút. Ôi, đau quá. Tôi quay lại và bóp Uyển Uyển. Đau quá. Có vẻ như câu đố đã được giải. Chúng ta đều là người thật. Chúng ta không ở trong ảo tưởng. Hiểu Hiểu cũng vội vàng hỏi. Vì chúng ta đều là thật. Vậy cậu có thể gọi giúp không? Hay là chúng ta gọi cảnh sát? Trương Thư Kỳ lập tức phủ nhận ý kiến của cô ấy. Cậu gọi xong rồi, bên ngoài có người đến rồi. Nếu cậu muốn mở cửa, có muốn mở hay không? Làm thế nào để cậu đánh giá đối phương là cứu hộ hay là ảo giác dụ dỗ mở cửa? Tôi cũng đồng ý với Trương Thư Kỳ. Vậy thì chúng ta hãy ngoan ngoãn đợi đến sau 3 giờ nhé. Mọi người đều nghĩ đây là cách an toàn nhất. Cứ tưởng nằm thẳng đến 3 giờ có thể vượt qua đêm này một cách an toàn. Vấn đề vẫn xảy ra. Trần Uyển Uyển lúc này lại yếu ớt hỏi. Nếu như bị Sơn Tiêu kéo vào ảo cảnh cõi chớt, chúng ta cũng sẽ không cảm thấy đau sao? Ba chúng tôi nghe xong đều ngơ ra, bởi vì điều này cho thấy Trần Uyển Uyển có thể đã mở cửa trong ảo cảnh của cô ấy. Tôi không dám nghĩ. Nhưng Trương Thư Kỳ bỗng nhiên nổi giận. Tôi hỏi cậu đã mở cửa chưa? Tuyệt đối không, nhưng cậu có thể trả lời câu hỏi của tôi trước không? Bởi vì tôi đã thấy một cái gì đó. Nói trực tiếp có thể không thích hợp. Câu trả lời của cậu sẽ quyết định tôi có muốn nói hay không. Tính cách của Uyển Uyển là như vậy. Những gì cô ấy không muốn nói, cho dù có ép thế nào cũng giữ miệng. Trương Thư Kỳ không thể vặn được cô ấy trong ảo tưởng về cái chết của Sơn Tiêu. Chúng ta có thể cảm thấy đau. Đau? Trần Uyển Uyển lại hỏi tại sao cậu có thể biết những thứ này. Trương Thư Kỳ sau khi cúi đầu suy nghĩ, thở dài nói. Tin đồn, ở đây từng có một học sinh cuối cấp thi tuyển sinh sau đại học. Nhưng điều chưa biết là, đầu tiên cô ta biến thành người thực vật, cho đến 2 tháng sau mới ngừng thở. Và cô ta là đồng hương của tôi. Cô ta trước khi chết giống như một tia sáng trở lại. Thức dậy vài tiếng, nói với gia đình về những gì cô ta đã trải qua. Cô ta đúng thật mở cửa ký túc xá ở tầng thứ nhất, rơi vào ảo tưởng chết chóc. Và Sơn Tiêu chỉ có thể nuốt chửng linh hồn khi con người thoải mái nhất. Và tác dụng của ảo ảnh cái chết là khiến người ta chìm đắm và hoàn toàn tin rằng mình an toàn. Nhưng bị cô ta phát hiện, đó là ảo tưởng về cái chết khiến cô ta luôn cảnh giác. Linh hồn sẽ không bị nuốt chửng. Cơ thể của cô ta để luôn giữ được hơi thở yếu ớt. Từ đó trở thành người thực vật. Chỉ là đến cuối cùng không giữ được nữa, mới thỏa hiệp với Sơn Tiêu. Gặp mặt người nhà lần cuối thì từ bỏ kháng cự, cho đi linh hồn. Mọi người vẫn đang tiêu hóa những gì Thư Kỳ nói. Đột nhiên cô ấy lại mở miệng nói Uyển Uyển, đến lượt cậu, cậu đã thấy gì? Trần Uyển Uyển sau khi nhìn mọi người, chậm rãi nói ra trong ảo cảnh của tôi. Thấy lão Trương mở cửa ký túc xá. Cái gì? Tôi đã mở cửa? Đùa à? Làm sao tôi có thể mở được cửa?
Hiểu Hiểu suy đoán xem có phải cũng là ảo giác không. Ví dụ như Sơn Tiêu muốn làm cho cậu nghi ngờ theo cách này, dẫn cậu đi theo. Không thể nào, kể cả trong ảo giác, người trong mộng của Sơn Tiêu cũng không thể mở cửa. Tôi vội hỏi Trương Thư Kỳ, lão Trương, nghĩ kỹ lại đi. Trước đây trong ảo giác của một mình cậu đã từng mở cửa chưa? Trương Thư Kỳ đột nhiên có chút hoảng sợ. Tôi không nhớ mình đã bị ảo giác gì. Nhưng hãy tin tôi biết nhiều nhất về Sơn Tiêu. Làm sao tôi có thể bị nó mê hoặc? Tôi lại hỏi Trương Thư Kỳ, nếu chúng ta đang ở trong cái gọi là ảo tưởng về cái chết, vậy có cách nào để bẻ khóa không? Trương Thư Kỳ nói của thật có, nhưng rất mạo hiểm. Nếu chúng ta ở trong đó bây giờ, vậy chắc là trốn khỏi ký túc xá này rồi. Phản ứng của Hiểu Hiểu lại rất lớn. Cậu đang nói gì vậy? Nếu trong ảo ảnh của cái chết, để sống sót, chúng ta phải mở cửa và rời khỏi ký túc xá. Cậu đùa à? Đầu tôi bắt đầu đau. Nói cách khác, nếu chúng ta đang ở trong vùng đất của cái chết, vậy chúng ta mở cửa phòng ngủ bên ngoài phòng khách có thể trốn thoát. Nhưng nếu chúng ta không ở trong đó, mở cửa sẽ rơi vào ảo cảnh chết chóc. Có phải là ý đó không? Trương Thư Kỳ thở dài một hơi, đúng vậy. Cho nên bây giờ rắc rối rất lớn. Trần Huyền Huyền cũng hỏi, không có cách nào để phán đoán, có phải chúng ta đang ở trong vùng đất của cái chết không? Trương Thư Kỳ dường như lại suy nghĩ một hồi, sau đó mới trả lời rằng mặc dù có cách, nhưng đó không phải là một ý kiến hay. Hiểu Hiểu nóng tính hơn, nói đi. Miễn là có cách, vậy chắc chắn phải thử xem. Trương Thư Kỳ lại thở dài một hơi, nếu phương pháp này là để hy sinh một người trong chúng ta, vậy các cậu còn muốn nghe nữa không? Tôi sửng sốt. Cần phải hy sinh một người? Đây là phương pháp gì vậy? Lão Trương, cứ nói thẳng đi, nói ra mới có không gian thảo luận. Trong ảo cảnh chết chóc cũng có thể phân chia không gian. Ký túc xá của chúng tôi có 2 phòng ngủ và phòng khách khép kín. 3 người đóng cửa phòng ngủ, một người trong phòng khách mở cửa ký túc xá bên ngoài để kiểm tra xem có phải trong ảo ảnh chết chóc không. Giả sử chúng ta rơi vào ảo tưởng về cái chết, vậy thì người mở cửa sẽ không bị thương. Hoặc cậu ta có thể quay lại và mở cửa phòng ngủ đưa chúng ta ra ngoài. Nhưng nếu chúng ta không rơi vào ảo tưởng về cái chết, sau khi mở cửa, Sơn Tiêu sẽ chiếm phòng khách của chúng ta và kéo người mở cửa vào cõi chết. Bên ngoài không ai có thể mở cửa phòng ngủ. Vì vậy, miễn là không ai mở cửa, mọi người trong phòng ngủ đều an toàn. Nhưng trong phòng khách, người mở cửa sẽ không còn đường sống. Chúng tôi nghe thấy kinh ngạc. Mọi người lại im lặng. Nếu chỉ có một cách, vậy ai lại muốn hy sinh bản thân? Sau một thời gian dài, Trương Thư Kỳ nói xem ra chỉ có tôi là phù hợp. Mọi người đều im lặng. Con người luôn ích kỷ khi tính mạng đang bế tắc. Trương Thư Kỳ tiếp tục nói, tôi biết nhiều thông tin hơn. Cho dù thật sự rơi vào ảo cảnh chết chóc của Sơn Tiêu, tôi cũng có thể sống sót. Các cậu em là không được. Chúng ta đều không có dũng khí đối mặt, cũng không biết phải nói gì. Cô ấy tiếp tục, nếu đúng là tôi vô ý thức mở cửa ký túc xá và tất cả các cậu đã rơi vào cõi chết chóc, vậy thì người mở cửa này cũng nên là tôi. Tôi biết mọi người nghĩ gì. Đừng có cảm giác tội lỗi. Trương Thư Kỳ nghiêm túc nói, chờ tin tức của tôi đi. Nếu tôi không có tin tức, đó là tin tốt cho các cậu. Cô ấy nói xong liền kiên quyết đi ra phòng ngủ, vào phòng khách và đóng cửa phòng ngủ lại. Hiểu Hiểu hỏi, bây giờ chúng ta chỉ có thể chờ tin tức của cậu ấy. Nhưng không có tin tức mới là tin tốt nhất. Sự tĩnh lặng chết chóc bên ngoài phòng khách và trong phòng ngủ. Cửa phòng ngủ vẫn không mở. Không biết bao lâu rồi, Hiểu Hiểu rốt cuộc không nhịn được, hỏi xem chúng ta có an toàn không. Trần Huyền Huyền thở một hơi nói đúng vậy. Xem ra lão Trương đã hy sinh. Chúng ta chỉ cần không mở cửa phòng ngủ, chờ đến sau 3 giờ là được rồi. Tôi cũng thở một hơi. Vậy là chúng ta không ở trong vùng đất thần chết. Chúng ta nhìn nhau mặt đối mặt, không có gì để nói. Không biết bao lâu rồi. Tôi nhìn điện thoại. 3 giờ sáng rồi. Cuối cùng chúng ta cũng an toàn. Chúng ta được cứu rồi. Trong khoảnh khắc này, thần kinh căng thẳng của chúng tôi cuối cùng cũng có thể thư giãn. Vì vậy, chúng tôi nhất trí quyết định mở cửa rời khỏi ký túc xá. Nhưng ngay khi tôi mở cửa, nhìn thấy Trương Thư Kỳ còn nguyên vẹn đứng trong phòng khách. Lúc này chúng tôi rất bất ngờ và có một cảm giác tồi tệ. Sao cậu không sao? Sao cậu không ra mở cửa? Các cậu nghĩ tại sao? Tôi đột nhiên nhận ra mình đã bỏ sót một chút. Thời gian hiển thị trên điện thoại cũng có thể là ảo giác. Vì vậy, tôi nhanh chóng kiểm tra lại thời gian điện thoại di động 2:50 nhưng đã không kịp rồi. Thực ra tôi chính là người bị kéo vào học trưởng thi tuyển sinh sau đại học trong vùng đất mơ mộng của cái chết. Lúc đó tôi và Sơn Tiêu thỏa thuận không phải để tôi về nhà gặp gia đình lần cuối,
mà là tìm kiếm con mồi mới cho nó.